Vâng, em sẽ hộ anh cái chỗ dầu cầu kia nó bị chảy, em chuyển cho anh. Rồi, xe nó bị chảy cái dầu cầu em sẽ. Bây giờ còn xe nào? Trước em cày điều em cày một mình em cày không sao. Bây giờ cho anh Lượng vào lệch có 10 phân thì anh Lượng này điện á, ở đấy ở đâu? Ok, vài chỗ đấy mà đi đâu? Anh nghĩ là bị con Trung Quốc rồi. Em không có tay đâu, làm gì anh không có sửa đâu. Cái này do không biết rồi, cái bản mới này.
đồng ấy. để biết anh dài xem dài khoảng 40 cân. Đấy là đồng. Cầu nó tóc à? Nó vào.
Chân.
tầm 4-5 giờ gì đấy.